Em không biết bơi. Cái chỗ này thì nó không có sóng. Hello. Chỗ này không sóng, chỉ có nước nó chỉ có bơi tới bơi lui chứ không có sóng. Giống như là cái hồ bơi vậy. Giống như là lần đầu tiên anh tới đến khói nè, lạnh quá. Nước biển thì nó mạnh lắm, giống như người ta đái đấy vậy. Không, nhưng mà sạch nó nói vậy thôi, không có đồ toilet ngay đây. Chỗ này có barbecue lung tung bình.